Kiếp trước, cô lớn không thể sinh con. Cha mẹ đã giao tôi cho cô ấy nuôi dưỡng, còn em gái thì ở lại bên cha mẹ. Sau đó, tôi thừa kế tài sản triệu đô của cô lớn, đỗ thủ khoa toàn quốc trong kỳ thi đại học, và trở thành nhà khoa học nổi tiếng thế giới khi còn trẻ. Còn em gái thì cuộc sống bình thường. Sau khi tốt nghiệp cấp 2, cô ấy kết hôn với một chàng trai trẻ không mấy nổi bật. Hai người mắc nợ vay trực tuyến không trả nổi. Sau khi tôi từ chối cho họ vay tiền, họ thậm chí đã âm mưu hại tôi. Được tái sinh một lần nữa, em gái đẩy tôi ra, cầm lấy chân cô lớn cầu xin được nhận nuôi. Tôi thầm cười, em gái thân yêu. Cảm ơn em rất nhiều. Kiếp này, cuối cùng tôi đã thoát khỏi địa ngục. Dưới sự van nài của em gái, cô lớn cũng đồng ý mang em gái đi. Cha mẹ không có cách nào, chỉ có thể vội vàng dọn đồ đạc của em gái. Tôi suy nghĩ một chút, rồi nhẹ nhàng nhắc nhở em gái. Này, tiểu thư Như Yên, này, tiểu thư Như Yên, em chắc chắn muốn đến với cô lớn sao? Cha mẹ sẽ rất nhớ em đấy. Vương Tiểu Mộng, đừng tranh giành với tôi. Lần này, cô lớn sẽ mang tôi đi. Tôi mỉm cười, không nói gì, kiếp trước. Sau khi tôi được giao cho cô lớn, dưới sự giáo dục khắc nghiệt của cô lớn và chú rể, tôi trở thành học sinh xuất sắc mà ai cũng khen ngợi. Nhưng không ai biết, đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng, cặp vợ chồng trí thức cao cấp này, thực chất là những người tâm lý biến thái. Cho đến khi tôi dần lớn lên và phản kháng, tôi chứng kiến cô lớn chết, con chú rể vào viện tâm thần. Cuối cùng, tôi thừa kế tài sản của họ. May mắn thay, kiếp này, cuộc đời tôi đã hoàn toàn đổi khác. Cô lớn mang em gái đi, một đi là 10 năm. Trong 10 năm đó, tôi sống cùng cha mẹ trong căn nhà nhỏ cũ kỹ. 10 năm này, cuộc sống thực sự khó khăn. Ăn thịt phải tính từng ngày. Nhưng tôi không bị đánh đập, không bị ngược đãi, không phải quỳ trên nền gạch lạnh để học thuộc lòng, không phải chịu đựng những hình phạt khắc nghiệt như vậy. Tôi học tập theo nhịp độ của mình, sống nghèo nhưng hạnh phúc. Và dù không có áp lực gay gắt, thành tích học tập của tôi vẫn đứng đầu lớp. Cha mẹ tự hào về tôi. Còn em gái, tiểu thư Như Yên, ngày đầu tiên đến thâm quyến đã bị cô lớn dạy dỗ một trận. Bởi vì giọng nói của cô ấy vẫn mang âm hưởng địa phương. Em mệt rồi. Nghỉ chút, để anh đánh tiếp. Đứa trẻ này không đánh thì không nên người. Tiểu thư Như Yên, em muốn dùng số tiền này để mua váy mới đẹp không? Hay muốn anh đưa em về quê? Bố mẹ em đến thịt cũng không đủ ăn. Nhưng nếu em muốn, hôm nay anh sẽ dẫn em đi ăn ở khách sạn 5 sao. Em gái do dự một chút, cuối cùng quyết định ở lại. Không ngờ, những trận đòn tàn khốc hơn còn ở phía sau. Nhưng chẳng bao lâu, cô lớn phát hiện ra, dù họ có đánh thế nào, thành tích của em gái vẫn không khá lên. Cô ấy chỉ có khuôn mặt xinh đẹp. Ngoài ra chẳng có gì đặc biệt. Thế là cô lớn ngừng ép cô ấy học, mà chuyển sang đóng gói cô ấy thành ngôi sao nhí. Với sức mạnh của đồng tiền, em gái tham gia vài bộ phim truyền hình. Nhờ khuôn mặt xinh xắn, cô ấy trở thành diễn viên nhí có chút tiếng tăm. Trong khi đó, kết quả học kỳ 1 lớp 10 của tôi cũng được công bố. Kiếp này không cần bị đánh đập. Thành tích học tập của tôi còn tốt hơn cả kiếp trước. Điểm số bỏ sang người thứ hai. Hôm đó, cô lớn bất ngờ dẫn cô ấy về nhà một chuyến. Khi em gái nhìn thấy tôi đang mặc bộ đồng phục cũ kỹ, trông thật đáng thương, thoát ra mùi nghèo khổ. Nhìn em mặc như ăn xin vậy. Nếu em quỳ xuống cầu xin tôi có thể cho em mượn ít tiền, để em mua quần áo mới. Thế nào? Như Yên à, không phải ai cũng như em đâu. Chỉ biết nghĩ đến tiền. Tự mình gây nghiệp thì tự chịu. Vương Tiểu Mộng bây giờ là đứa con duy nhất của cô lớn. Đợi sau này cô ấy mất, gia sản sẽ thuộc về tôi. Em làm gì mà kiêu căng thế? Học hành có ích gì chứ? Dù tôi không học, cô ấy vẫn sẽ dùng tiền để mua điểm thủ khoa cho tôi. Sẽ gửi tôi đi du học nước ngoài.
Chỉ cần có tiền, còn điều gì không làm được? Có ngày em sẽ khóc lóc cầu xin tôi. Cô ấy nghĩ rằng thành tựu của tôi ở kiếp trước đều là do dùng tiền mua được. Tôi thở dài một tiếng, không thèm để ý tới cô ấy. Nhưng ngay sau đó, cô lớn lại tìm cha mẹ tôi và nói với cả tôi lẫn em gái một việc quan trọng. Tôi muốn đổi Vương Tiểu Mộng và Như Yên. Dù sao hai đứa cũng là sinh đôi. Tôi sẽ đào tạo Vương Tiểu Mộng thành nhà khoa học nổi tiếng thế giới. Tôi không đồng ý. Cô lớn đâu có quan tâm cảm nhận của Như Yên. Kế hoạch của cô ấy là đưa cả hai chúng tôi cùng về Thâm Quyến. Tôi sẽ thi đại học dưới tên của Như Yên. Đến lúc đó, sẽ nôi dậy ra một đứa trẻ vừa nổi tiếng trong ngành giải trí, vừa vững chắc trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học. Cuối cùng, ai xuất sắc hơn, người đó sẽ trở thành Như Yên. Cha mẹ tôi vốn yếu đuối, chỉ vài câu đã đồng ý. Như Yên bị cô lớn trừng mắt nhìn, cũng không dám nói thêm gì nữa. Còn tôi im lặng theo cô lớn về nhà. Như Yên mong cô lớn đánh tôi, nói năng bóng gió châm chọc. Chị à, chị sửa lại cách phát âm đi. Tốt nhất là học tiếng Quảng Đông. Nếu không ra ngoài sẽ làm cô lớn mất mặt lắm. Cô lớn bên cạnh cũng cau mày chặt. Bà không thích nghe giọng quê của chúng tôi. Nhìn bàn tay cô lớn đang rung lên. Tôi mỉm cười nhẹ nhàng. Vậy chúng ta nói tiếng Anh nhé. Như Yên à, nhiều năm qua, em đã tiêu không ít tiền của cô lớn đúng không? Tiếng Anh của em chắc chắn rất tốt rồi. Như Yên sững người. Gương mặt nhanh chóng đỏ bừng. Suốt 3 năm qua, Như Yên thực sự đã tiêu rất nhiều tiền. Thậm chí đã thuê rất nhiều gia sư kèm cặp. Nhưng thành tích của cô ấy vẫn tệ hại. Ngay cả giao tiếp tiếng Anh đơn giản nhất, nói hơi nhanh một chút, cô ấy cũng bị nghẹn lại. Tôi đã tiêu tốn rất nhiều tiền. Em còn không bằng chị gái học ở quê. Em có thấy xấu hổ không? Người ngoài đã từng cười nhạo tôi vì không thể sinh con. Cười nhạo tôi vì nuôi cháu gái. Em lại còn là một kẻ vô dụng. Trong đầu em nghĩ gì vậy? Là rác rưởi sao? Cô ấy đâu có chịu dành tâm sức để học. Tôi thấy rõ ràng là do đánh chưa đủ đau. Bàn tay cô lớn liên tục giáng xuống mặt cô ấy. Những giọt nước mắt của Như Yên rơi xuống trong im lặng. Cô ấy khóc và hứa với cô lớn. Cô lớn, cháu nhất định sẽ giành giải thưởng. Cháu sẽ giành giải tân binh xuất sắc nhất. Nhất định sẽ làm rạng danh gia đình. Cô lớn cuối cùng cũng dừng tay. Nhưng Như Yên từ đó lại càng căm ghét tôi. Đến Thâm Quyến, tôi toàn tâm toàn ý tập trung vào việc học. Như Yên thì sớm đi tối về để đóng phim. Những lúc hiếm hoi về nhà cũng cố gây chuyện. Hôm đó, tôi làm bài tập đến 3 giờ sáng. Sáng sớm hôm sau, tôi cảm nhận không khí trong phòng khách bất thường. Người từ nơi nhỏ bé đến thật đáng thương. Ai cho phép em hút thuốc? Chúng tôi đưa em đến đây để học hành chăm chỉ. Cố gắng thi đại học, giành lấy điểm thủ khoa tỉnh. Việc này khó lắm sao? Không ngờ em lại vô liêm sỉ như vậy. Thậm chí còn học hút thuốc. Đây chính là kết quả của việc dạy dỗ của chúng tôi. Như Yên hiểu chuyện. Hôm qua, Như Yên đã giành giải nữ phụ xuất sắc nhất năm nay. Em hãy học hỏi từ cô ấy. Hãy nhớ kỹ lời cô lớn. Chị ấy chắc chắn không cố ý hút thuốc đâu. Có lẽ chị ấy không thích mọi người, hoặc không muốn đến Thâm Quyến. Từ khi còn nhỏ, chị ấy đã không thích mọi người rồi. Em không hút thuốc. Em có bằng chứng. Sáng nay là kỳ thi liên kết. Chắc chắn mọi người không muốn em bỏ lỡ kỳ thi này đâu. Dù sao, con trai của đồng nghiệp cô lớn cũng tham gia kỳ thi này mà. Việc này em có bằng chứng. Lúc mới đến, em đăng ký thẻ SIM. Họ tặng kèm một camera. Em đã lắp nó trong phòng ngủ. Đầu lọc thuốc trong cặp sách của em làm sao vào được. Xem lại camera là sẽ rõ thôi. Chị à, chị không biết cô lớn bận rộn công việc lắm sao?
Vậy mà chị vẫn cố chấp như thế. Chị chỉ cần xin lỗi là xong chuyện. Cô lớn và chủ lớn đánh chị là vì muốn tốt cho chị. Sao chị không hiểu chút nào về sự tôn trọng người lớn? Hôm nay, hoặc chúng ta xem lại camera để làm rõ mọi chuyện. Hoặc giữa chúng ta phải có một người ra đi.